Anh đừng đi mà. Tôi đã làm sai điều gì sao? Tôi không thích kiểu phụ nữ không trung thực. Ý anh là sao? Lần nào anh đến tôi cũng đối xử rất tốt, anh biết mà. Nhưng cô chưa bao giờ chịu nói thật với tôi. Chuyện về phòng 410 tôi đã hỏi 2 lần nhưng cô đều không chịu nói. Ngay cả tôi mà cô cũng không tin tưởng. Vậy tôi đến đây còn có ý nghĩa gì nữa? Không phải tôi không tin anh. Vậy thì nói cho tôi biết đi. Rốt cuộc bên trong phòng 410 có cái gì? Anh thực sự muốn biết sao? Người bị nhốt ở phòng 410 chính là viện trưởng. Viện trưởng ư? Tại sao lại là ông ta? Bởi vì ông ta đã phát điên rồi. Từ rất lâu về trước, khi nơi này vẫn còn là một bệnh viện bình thường, viện trưởng đã bắt đầu tiến hành thí nghiệm, dùng người sống để làm thí nghiệm. Ông ta còn điên rồ hơn cả tên chủ nhiệm kia. Đến cuối cùng, chính ông ta cũng biến thành một thứ gì đó không thể giải thích được. Hộ sĩ trưởng và chủ nhiệm đã nhốt ông ta lại. Chỉ khi 2 người họ hợp lực mới có thể trấn áp được. Hộ sĩ trưởng và chủ nhiệm đều ở cấp NV9N. Họ hợp lực lại thì cùng lắm cũng chỉ đánh bại được cấp NV10. Hiện tại phong hồn đinh của mình đang ở cấp NV7. Nếu ra tay thanh trừng toàn bộ trong bệnh viện này, sau đó xử lý luôn hộ sĩ trưởng và chủ nhiệm, thì việc thăng lên cấp NV10 chắc chắn không thành vấn đề. Xem ra viện trưởng chính là bác sĩ ẩn của màn này rồi. Nếu loại bỏ được ông ta, phần thưởng chắc chắn sẽ rất hậu hĩnh. Chắc cô cũng biết cửa phòng 410 có lỗ khóa. Nhưng chiếc chìa khóa đó không phải dùng để mở cửa đâu. Vậy nó dùng để làm gì? Là dùng cho ông ta. Viện trưởng đã nói, bất cứ ai cầm chìa khóa đi mở cánh cửa đó, thì kẻ đó sẽ trở thành của viện trưởng. Vật chứa. Thân thể thật sự của viện trưởng đã không thể cử động được nữa. Ông ta cần một cơ thể của người sống. Vào khoảnh khắc chìa khóa xoay chuyển, ý thức của viện trưởng sẽ tràn ra từ phong ấn, xâm chiếm vào cơ thể của người mở cửa, nuốt chửng hoàn toàn linh hồn ban đầu của kẻ đó. Sau đó thì sao? Sau đó ông ta sẽ đoạt xá thành công. Một khi viện trưởng quay trở lại, ông ta sẽ tiễn tất cả mọi người ở đây đi xa. Bệnh nhân, hộ sĩ trưởng, chủ nhiệm, tất cả đều sẽ không được chứa lại một ai. Bác sĩ, anh không còn giận tôi nữa chứ? Hết giận rồi. Cô chịu nói thật với tôi, chứng tỏ cô vẫn còn tin tưởng tôi. Có điều đêm nay chúng ta không thể rảnh rỗi được đâu. Bác sĩ, anh còn muốn làm gì nữa? Đi thôi, đêm nay cô cùng tôi đi tuần phòng. Tuần phòng á? Tất nhiên rồi, cô đừng quên công việc của tôi là bác sĩ mà. Tôi không thể bỏ mặc bệnh nhân của mình được. Nhưng đêm nay cô có thể đi cùng tôi, để những bệnh nhân khác thấy được mối quan hệ của hai chúng ta. Hừ, ghét ghê hà. Kiểm tra phòng đây. Bác sĩ, sao anh lại tới nữa rồi? Lần kiểm tra phòng trước biểu hiện của cậu không tốt lắm. Tự ý quấy rầy bệnh nhân khác, ban đêm còn làm ồn gây mất trật tự, xáo phạm nghiêm trọng quy định của bệnh viện. Theo quy định của bệnh viện chúng tôi, bệnh nhân xáo phạm cần phải nộp tiền phạt. Đây là phiếu phạt của cậu. Tiền phạt gì chứ? Bệnh viện có quy định này từ khi nào vậy? Chọn nộp phạt hay là muốn bị tác động vật lý? Tự chọn đi. Tôi thấy miệng của cậu rách ra vẫn chưa đủ to đâu. Có muốn tôi giúp một tay không? Rất tốt, lần sau nhớ chú ý đấy. Trong 2 tiếng đồng hồ tiếp theo, Nghiêm Cấm và Vương Tú Lan đã quét sạch các phòng bệnh ở tầng 4 từ đầu đến cuối. Có vài kẻ quỷ dị trong phòng bệnh thực sự nghèo rất mồng tơi, đành phải tháo rời linh kiện trên người mình ra để thế chỗ, loại bỏ hết những thứ linh tinh đó đi. Chỉ riêng huyết tinh đã có tổng giá trị là 6.300 điểm máu. Thu nhập của một đêm còn nhiều hơn cả 3 ngày mình đi lục lọi ở nhà xác trước đó. Sức mạnh cưỡng chế đúng là công cụ lao động hiệu quả nhất. Đêm nay vất vả cho bà rồi. Không vất vả đâu, bác sĩ, tối mai anh có đến nữa không? Có chứ. Đã có 6.300 điểm máu trong tay, cộng với số tiền tiết kiệm trước đó, tổng tài sản hiện tại của mình đã vượt quá 10.000 rồi. Trang cuối cùng của phó bản này mới thực sự là một bãi chiến trường thảm khốc. Tiền đã đủ rồi, tiếp theo là đợi hộ sĩ trưởng và chủ nhiệm trở mặt với nhau. Sau đó Tiên Phương Kiệt đi mở cánh cửa phòng 410 kia. Anh Cấm, anh không sao thì tốt quá rồi. Nghiêm Cấm liếc hắn một cái rồi không thèm để tâm. Phương Kiệt và Chu Kiến Quốc đang ngồi ở trong góc, sắc mặt tái mét.
Triệu Bằng tựa sát bên cạnh Phương Kiệt, nửa khuôn mặt đã hoàn toàn bị xi dâu che lấp, không còn nhìn rõ ngũ quan ban đầu nữa, hơi thở yếu ớt như thể sắp đang xuất đến nơi. Liệu Như Yên và Lý Kiều ngồi xổm ở góc tường, ánh mắt của hai người họ vô hồn như thể linh hồn đã bị rút cạn vậy. Vào đây nhận lương, từng người một thôi. Có vấn đề rồi, cảm xúc của chủ nhiệm không đúng lắm. Chủ nhiệm nhìn sang hộ sĩ trưởng. Hộ sĩ trưởng lấy từ trong ngăn kéo ra 2 viên huyết tinh. Theo thông lệ, Nghiêm Cấm chỉ lấy đi 1 viên, viên còn lại là để hiếu kính cho chủ nhiệm. Chủ nhiệm nhìn chằm chằm vào viên huyết tinh trên bàn vài giây, sau đó lên tiếng, đêm qua cậu đã đi đâu? Tuần phòng ở đâu? Tầng 4 sao? Cả đêm cậu đều ở tầng 4 à? Không chỉ vậy, ngoài việc tuần phòng ra, tôi còn đi giúp chủ nhiệm một chuyến. Đi đâu? Đi thu phí khám bệnh. Đám bệnh nhân ở tầng 4 gần đây không được ngoan cho lắm. Tôi sợ bọn chúng làm ảnh hưởng đến trật tự của bệnh viện, nên tôi đã tự ý thay ông đi một chuyến suốt cả đêm qua, để thu gom đầy đủ các khoản phí cần thiết. Đây là phí khám bệnh của đêm nay. Mời ông kiểm kê lại một chút. Cậu ở tầng 4 thu phí khám bệnh cả đêm sao? Đúng vậy, nếu ông không tin, có thể đi hỏi Vương Tú Lan ở phòng 404. Bà ấy luôn đi theo tôi, có thể làm chứng cho toàn bộ quá trình. Cậu có thể đi rồi. Đêm qua anh đã đi đâu vậy? Chắc chắn là chủ nhiệm đã phát hiện ra trái tim bị mất rồi. Bây giờ ông ta đang rà soát từng đối tượng nghi vấn một. Ai không nói rõ được hành tung thì đều bị ông ta giữ lại hết. Những kẻ đêm qua trốn việc đi chơi, hôm nay chắc chắn sẽ thảm lắm đây. Anh Cấm, chúng ta không vào trong tìm sao? Chẳng phải hôm qua anh vẫn ở trong nhà thuốc đó sao? Hôm nay không tìm nữa. Tại sao? Bởi vì hôm nay cho dù là ban ngày thì trong bệnh viện này cũng không hề an toàn. Không an toàn sao? Nhưng chủ nhiệm đã đi rồi mà. Hộ sĩ trưởng cũng ở đó nữa. Giày của tôi. Ai đã động vào đôi giày của tôi? Không phải tôi đâu. Tôi không có lấy cái gì cả. Đừng bắt tôi, chẳng phải đang là ban ngày sao? Tại sao hộ sĩ trưởng lại xuất hiện chứ? Cứu mạng với, mau chạy thôi. Cậu có thấy một đôi giày da nhỏ màu đỏ không? Cậu có thấy không hả? Anh Cấm. Sao hộ sĩ trưởng lại đột nhiên? Nghiêm Cấm không trả lời. Hộ sĩ trưởng đã làm mất di vật của con gái mình, chủ nhiệm thì làm mất cơ quan tim gan yêu thích của mình, vật phẩm sưu tầm của hai kẻ quỷ dị cấp cao. Vốn dĩ ban ngày chúng cũng chẳng hề ngủ say, bây giờ lại bị mất trộm đồ. Cái ban ngày này chắc chắn sẽ không thể yên ổn được đâu. Bây giờ mà còn ở lại trong bệnh viện thì chẳng khác nào là tìm đường bay màu sao. Ban ngày hôm nay nhất định phải dưỡng tinh tuệ nghệ. Đêm nay mới là lúc những sự cố nguy hiểm nhất xảy ra, nhưng càng nguy hiểm thì lợi nhuận thu lại càng lớn. Đêm nay nhất định phải đi mở phòng 410. Hộ sĩ trưởng và chủ nhiệm đều đã điên tiết rồi. Hiện tại cả bệnh viện đang loạn hết cả lên. Nếu không ra tay ngay, đợi đến khi bọn chúng bình tĩnh lại, thì không một ai trong chúng ta thoát được đâu. Đúng vậy, đêm nay là cơ hội cuối cùng rồi. Sau khi trời tối, tôi sẽ dẫn anh em đến phòng 410. Cậu chắc chắn không có vấn đề gì chứ? Còn Triệu Bằng thì sao? Vết thương của nó quá nặng rồi. Ở phó bản này nó đã không còn tác dụng gì nữa. Vậy thì đổi sang Trương Lỗi đi. Đến lúc đó phần thưởng, Triệu Bằng không tham gia hành động cuối cùng thì tất nhiên sẽ không có phần của nó rồi. Rắn tẩy chay tao à? Tối nay tao sẽ tự mình đi trộm chìa khóa. Tự tao sẽ đi xem bên trong phòng 410 đang nhốt chính là viện trưởng. Nếu là tao có thể thả viện trưởng ra, thì tất cả mọi người trong phó bản này đều phải quỳ xuống cầu xin tao. Phương Kiệt thì là cái thá gì chứ? Chu Kiến Quốc cũng chả là cái đinh gì. Đến lúc đó xem tao dẫm nát bọn mày dưới chân như thế nào.